Hi, xin chào các bạn, mình là Đức Chun Hy. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Mê Thủ Công. Và hôm nay mình sẽ làm và hướng dẫn cho các bạn một nhân vật hoạt hình gắn với tuổi thơ của rất là nhiều người nha. Và cu Xin trong Xin cậu bé bút chì chính là nhân vật chính trong video này. Đầu tiên mình sẽ dùng cái cục đất màu da như thế này nhá, để tạo dáng cho khuôn mặt phù hợp với tỷ lệ của nhân vật trong phim nha. Đặc điểm khuôn mặt của cu Xin là cái đầu to, hai má thì rất là phúng phính nha. Các bạn nhìn mình nặn thì có vẻ rất là nhanh, nhưng thực tế là làm cái phần đầu được mịn thì là mình phải dùng cái con lăn đi lăn lại nhiều lần mới tạo ra được một cái đầu trông mịn như thế này. Đó, trông không có một vết xước nha. Bây giờ mình sẽ đánh dấu những cái vị trí của các bộ phận trên khuôn mặt cu Xin. Mình sẽ dùng màu đen, cán mỏng, càng mỏng càng tốt nha, gắn vào để làm mắt cho cu Xin. Các bạn nhớ là phải lăn như thế này thì nó mới mịn và đẹp hơn nha. Mình sẽ làm lông mi bằng những sợi đất sét nhỏ mảnh như thế này. Thêm hai cái lông mày sâu gióm cho khuôn mặt của cu Xin. Và làm luôn cái miệng nhỏ nhắn, biểu cảm ngạc nhiên. Bên trong thì sẽ có màu đỏ thẫm. Dần dần ra mặt của cu Xin rồi nha, nhìn cực kỳ dễ thương luôn. Tiếp theo là làm cho cu Xin một bộ tóc. Miết đi miết lại bằng cái dụng cụ như thế này là xong rồi. Còn thiếu gì nữa không nhỉ? Quên mất, mình sẽ làm cho nó thêm hai cái tai nữa. Dính vào rồi miết để cho các bộ phận được dính vào nhau hơn nha. Ok, vậy là chúng ta đã làm xong cái đầu rồi. Nó sẽ trông như thế này. Tiếp theo là cái phần thân.
cục đất thành hình như thế này rồi gắn vào phần đầu thôi. Mình sẽ chia cái phần này ra làm đôi để tạo thành hai quả mông cho cô Xin nha. Trông cute không các bạn? Mình sẽ làm thêm một cái chân nhỏ. Gắn chân vào. Thêm hai cái bàn chân nữa là xong rồi. Tiếp đến là làm thêm hai cánh tay. Mình sẽ cuộn bàn tay lại để trông như cô Xin đang nắm chặt. Gắn vào và mang đi nung thôi. Mình sẽ làm cho nó một cái quần đùi màu xanh. Cái này làm rất là dễ nha. Gắn vào như thế này. Lấy dụng cụ ra và tạo hình cho nó thôi. Sau khi xong xuôi rồi thì chúng ta lại mang đi nung lại một lần nữa nha. Mình sẽ làm cho cô Xin một cái phao bơi hình con vịt màu vàng nha. Trong phim thì cô Xin bơi rất là giỏi, bởi vì cậu bé đã được học cái kiểu bơi chó này từ chú cún Bạch Tuyết của mình. Trong tập phim đi bơi thôi, cô Xin đã thi bơi với Kazama. Mặc dù Kazama được thầy dạy bơi từ năm 3 tuổi, nhưng vẫn thua kiểu bơi chó của cô Xin đấy các bạn ạ. Cậu bé Xin của chúng ta rất là tài năng phải không các bạn? Ngoài bơi ra thì cậu bé còn chơi giỏi các bộ môn thể thao như trượt tuyết, bóng chày và cả câu cá nữa. Và một tài năng không kém nữa của cô Xin là cậu nghịch ngợm vô cùng. Những trò đùa của cậu luôn là những nỗi ác mộng cho những người xung quanh Xin. Mỗi một trò đùa của cậu lúc nào cũng dẫn đến những cái tình huống dở khóc dở cười cho mọi người. Dù vậy, Xin vẫn luôn biết hối lỗi và sửa chữa những sai lầm mà mình đã gây ra. Bây giờ mình sẽ làm thêm một số món đồ cho cô Xin nha. Đầu tiên là mình sẽ làm một cái áo ngực. Mình sẽ làm một cái áo ngực màu trắng, bởi vì cô Xin có sở thích là đội áo ngực và quần xịp lên đầu để tấu hài. Làm thêm một cái kính để cho cô Xin ngầu hơn nữa nha. Mình sẽ trộn keo epoxy theo tỷ lệ 3:1. Thêm một chút màu xanh để tạo ra nước biển nha. Và đổ vào khuôn. Đặt mô hình cô Xin lên trên. Mình sẽ để khoảng 3 ngày để cho keo được khô hoàn toàn nha. Ok, vậy là mô hình cô Xin siêu dễ thương của chúng ta cũng đã hoàn thành rồi. Và cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Và cho mình xin một like, một share và subscribe kênh để ủng hộ mình tiếp nha.
Hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Và mình là Đức Chun Hy đến từ Mê Thủ Công. Bye.